mừng ngày sinh nhật của hai. Vài lời đơn thành chúc hai, chẳng như sống say tương lai đẹp, có Giê-xu đời tươi thắm. Mừng ngày sinh nhật của hai. Chẳng sống say tương lai đẹp, có Giê-xu đời thắm tươi. Nhân lời tạ ơn Chúa vì Chúa cho con được sống sinh ra trên thế gian này và được Chúa yêu thương nuôi chuộc và cứu chúng con trở thành con cái của Ngài. Cảm ơn má đã sinh ra con trên đất này và Chúa và má đã nuôi dưỡng dục con đến ngày hôm nay trưởng thành. Cảm ơn Chúa đã cho người vợ thân yêu đến với con trong sự thành lập gia đình và sinh ra con cái Bông, Hồng Văn cũng như Hữu Phước. Và Chúa cũng cho Hồng Văn có gia đình, sinh ra con cái. Mọi sự con dâng lời tạ ơn Chúa vì ơn của Ngài quá đổi lớn lao đã ban cho trên đời sống của con. Xin Chúa thêm sức ban ơn để rồi trong những ngày mới cho chúng con sống động trên đất này có cơ hội phượng hầu việc Chúa và có ích cho nhà của Ngài cũng như trong đời sống thuộc thể trong gia đình. Xin Chúa bổ sức ban ơn trên hết thảy để rồi gia đình chúng con được hạnh phúc. Cảm ơn Chúa. Thì giờ này cũng có gia đình của cảm ơn cho con có một đứa em gái này chứ. Cảm ơn cho chú cho con có một đứa em gái. Nhân dịp sinh nhật này cũng có gia đình của Thọ Mẫn và hai cháu và Ngọc với Lan Hương về sum họp với gia đình trong nhân ngày Tết. Về dự đông đủ. Gia đình của hai em và các con mỗi ngày được có cơ hội hầu việc Chúa, mỗi ngày được vui thỏa nhận được những ơn phước dư dật càng hơn. Nhân lời tạ ơn Chúa. Cảm ơn Chúa cho con có em rể này nha. Thở. Cảm ơn.